Rất là nhiều người tìm tới ông và bà để học nghề cái món này, nhưng mà ông không có dạy cả nhà. Còn thấy có báo nói là tới người là nợ đòi trả 100 triệu luôn. Trăm triệu đổi nghề, nhưng mà mình không có dạy. Dạ. Lấy đâu mà đổi. Xin chào cả nhà, Gia Phú nhà mẹ rất vui được chào đón cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với VinFood Travel. Thì ngày hôm nay tụi mình ở xa xa đây, tụi mình đang ở Thủ Đức đây. Nói chung là để quay món ngày hôm nay thì mất 2 ngày. Tại hôm qua đến thì ông đã bán hết. Nếu mà ai ở Thủ Đức thì chắc đều nghe danh tiếng của ông, món bánh bò bông của ông Đạo. Thì rất may mắn ngày hôm nay đến sớm thì ông vẫn còn, nhưng mà hiện tại thì rất là nhiều khách cứ mua liên tục, không biết là hết số bánh hết rất là nhanh luôn. Thôi thì bây giờ mình chia sẻ lại góc đường mình đang đứng nha. Thì chắc là mình lấy cái số đối diện đi, là số 26B Đoàn Kết, quận Thủ Đức. Phường này phường gì ta? Phường này là phường Bình Thọ. Phường Bình Thọ. Thì nói chung là ở đây gần với lại bánh tráng của bà Điền, ở gần với vừa đi qua cái nhà thiếu nhi á đó, cả nhà sẽ thấy được cái đường Đoàn Kết. Mình quẹo vô là đi tí xíu qua cái trường Nguyễn Quân đó là sẽ thấy xe của ông ngay đó đến đây thôi. Rồi thôi bây giờ xin mời cả nhà chúng ta qua chào hỏi ông và mua những chiếc bánh bò bông ăn thôi. Hôm nay chúng ta sẽ ghé qua chiếc xe bánh bò bông của cụ ông Nguyễn Văn Đạo bên hông trường trung học Nguyễn Hữu Huân, quận Thủ Đức. Bánh bò bông ông làm khá đặc biệt, không giống như các loại bánh bò dẻo, dai rễ tre mà lại xốp mềm như bông lan, có mùi thơm của gạo mới, vị lại ngọt thanh rất dễ chịu. Ông không ngại nói công thức món bánh của người Hoa này chỉ được truyền lại cho con cháu trong nhà, chứ không được chia sẻ ra ngoài, dù số tiền đề nghị lên tới hàng chục triệu. Nên có một dạo, nhiều người mỉa mai rằng ông ích kỷ, ngạo đời, nghèo mà còn gàn dở. Nhưng lời nói không đẹp thì luôn được tuôn ra dễ dàng hơn rất nhiều so với việc giữ một chữ tín. Dù hơn 80 tuổi, nhưng ông vẫn luôn lạc quan, yêu đời gắn bó với chiếc xe Charlie màu cam nổi bật, cái tủ kiến nhỏ tự chế và hàng trăm bịch bánh xinh xinh xếp ngăn nắp chỉ với giá 5.000, 6.000 hai cái. Hàng ngày vẫn đều đặn chuẩn bị bột từ 2 giờ rưỡi sáng. Đến 6 giờ ông sẽ bán tại nhà và 8 giờ ông lại túc tắc chạy xe ra bán bên cổng trường học. Dáng người nhỏ bé, liêu xiêu ấy đã rong ruổi cùng chiếc xe bánh bò bông bí truyền cũng được hơn 40 năm ròng. Dẫn một cung đường quen thuộc, ngắn nhưng đủ nuôi sống những cuộc đời dài. Đến nay, con cháu trong nhà đều làm được món bánh này và bán ở nhiều nơi khác nhau. Và mong ông được an yên nghỉ ngơi, nhưng ông vẫn thích được đi bán hàng ngày, được bà con, khách hàng và học trò ghé mua ủng hộ. Có lẽ với ông,
những nụ cười hài lòng khi thưởng thức món bánh bò độc đáo, cái tủ kính nhẹ tên trên đường về nhà, được lao động khi còn sức khỏe mới chính là niềm hạnh phúc lớn lao nhất. Đây, cả nhà ơi, Cảm ơn. thấy đây là những dụng cụ mà hàng ngày ông đi bán nè cả nhà. Một chiếc xe nhỏ nhỏ, một cây dù ghim lên và những chiếc bánh được chất ở trên, bánh ở trong thì để ở đây. Chiếc xe Charlie. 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 Nó cũng có một chiếc đó không? Nhà bữa mà nó đem nó đi sửa hoài, nó độ hoài. Bây giờ chưa thấy cái xe đem về nhà nữa. Xe này theo ông là bao nhiêu năm rồi ông? Đi hoài không để ý. Nhưng mà ông bán là bao nhiêu năm rồi? Hả? Ông bán được bao nhiêu năm rồi? Trên 40 năm đó cháu. Trên 40 năm rồi đó cả nhà. Đó. Mấy bịch cô? Dạ nhiêu một bịch dạ? Bánh trắng 5.000, bánh xanh 6.000 cô. Lấy có 2 bịch, một cái trắng một cái xanh. 11.000. Nè. Rồi có giá luôn rồi. Có giá đó. Thì ông bán những chiếc bánh này nè là ông bán một cặp chứ không có bán lẻ một cái ha. Màu xanh lá là sẽ là 6.000, còn màu trắng là 5.000. Đó là một cặp, chạy ra là một cái 3.000 và một cái 2.500. Cái màu xanh lá là lá dứa cho nên nó mắc hơn một. Không có xăm dứa mà. Tâm dứa hả không? Wow. Xăm dứa nước gì giải khát á. Dạ. Ông dùng nước xăm dứa. Vậy. Nhìn cái màu này cả nhà, nó có màu xanh lá nhạt. Nó đẹp. Nói chứ nãy sợ ông bán hết, muốn mua 20 cái sẵn rồi. Con được biết là đây là cái này là ông được anh rể truyền nghề lại đúng không ông? Ông có phải là gốc hoa không? Anh rể ông là gốc hoa hay là Gốc ông... hoa. Vậy là ông cũng là gốc hoa luôn. Ồ. Không, tôi like rồi. Ông ngồi đi. Ông ngồi đi. Đây. Ở bên đây, tụi mình bên đây. Trời ơi, đó ông bán, ông cứ cái bánh cái ngay cả cái tủ cũng rất là đơn giản nè cả nhà. Tỉ đóng từ những cái miếng gỗ nhỏ như vậy rồi cái miếng Cháu có tin đồ này làm là một mình cô đóng á. Tôi không phải là cờ mộc nhưng mà mượn đồ gì để đóng không. Trời bao nhiêu năm nay, này là 40 năm luôn đúng không cái tủ? Không, mấy cái rồi. Mấy cái hả? Nó bị làm sao mà mình bỏ vào không? Mình bị ta té là nó gãy bỏ chứ còn. Trời. Trong lúc mình chạy trống á, sơ ý một mình nó ngã. Dạ, đó lại có khách tới mua rồi cả nhà. Con 2 bịch đi không? Liên tục luôn. Con bao nhiêu vậy? Mọi người tới đây là cứ nói bịch thôi. Cứ bịch là 2 cái vậy đó. Lấy mấy bịch là mình nhân lên, nhân 2. Cứ 2 bịch là 4 cái. Cháu có biết không, nhiều người học nghề á. Dạ. 25 triệu mà 2 người vô nhà bà xã tôi không dạy. Wow. Tại vì bán nghề là không dạy. Cho con 5 bịch không? Cô giáo nói ông dạy tôi đi, giá bao nhiêu tôi cũng học á, nhưng mà không dạy là không dạy. 630. 28.000 cô. Rất là nhiều người tìm tới ông và bà để học nghề cái món này nhưng mà ông không có dạy cả nhà. Còn thấy có báo nói là tới người là nợ đòi trả 100 triệu luôn. Trăm triệu đổi nghề nhưng mà mình không có dạy. Dạ. Thấy đâu mà đổi. Tại vì được biết đó là ông có một cái lời hứa với anh rể là không có truyền nghề đúng không ông? Nhưng mà con hỏi thiệt ông nha, nhưng mà cái món của ông làm bây giờ nó ngon quá, bây giờ mai mốt ông không bán nữa, ông không truyền cho ai rồi nó bị mất luôn sao? Đâu có, con tôi mấy đứa đều biết làm nè. Vậy hả? Ở trên Long Khánh 2 đứa. Con ruột á. Dạ. Hay quá. Này. Nãy vừa tới nghe ông tính tiền 11.000, ủa sao 11.000 ta? Không hiểu. Cô ấy cho gửi cô 18.000. Nè cả nhà biết không, mình chưa có ăn nha, nhưng mà đứng như vậy thôi thì cái mùi bánh thơm á nó cứ bay phảng phất rất là thơm luôn. Rồi gửi cho cô. Đâu cảm ơn. Thế bịch cô. Mà dạng cái mùi thơm của nó giống như là cái mùi một chút giống mùi cơm rượu á cả nhà. Nó bay khiến mình say.
11 đi chứ. ngàn. 11. Đó là 4.000. Gửi lên con. Cảm ơn. Ông ơi, bây giờ ông cho con hỏi cái giờ bán được không? Cũng như hôm qua con xuống là 8 giờ là ông bán hết rồi. Ông ơi, giờ này là thường thường tới đây là cái là sớm lắm đó, là 8 giờ chứ còn đi trễ là 8 giờ rưỡi con. 8 rưỡi. Ừ. Nhưng mà bữa nay bán chừng nào hết về. dạ, bữa nay là 7 giờ rưỡi là ông đã bán rồi. Dạ. Nói chung là cả nhà nên đến sớm một tí nha. Có điện thoại. Ông có số điện thoại nhưng mà ông có thường xài không? Sai chứ. Vậy là để gọi ông. Ông có một cái địa chỉ ở nhà nữa. Nếu mà ai mà lỡ sớm quá có thể ghé nhà ông để mà mua được đúng không ông? Đúng. Dạ. Số nhà ông là số mấy không? Ở đường Võ Văn Ngân 142 Xuyệt 4 là ở hẻm 142A Xuyệt 4. 142 Xuyệt 4. 142 Xuyệt 4 đường Võ Văn Ngân nha cả nhà. Rồi một lát chắc là mình sẽ xin số điện thoại của ông, mình để phía dưới để cả nhà có thể coi. Mình đến mình mua. Ngày chay này coi như là ăn chay được cho nên chắc ngày nào ông cũng đi bán luôn hả không? Ngày nào cũng bán hả con? có như là thứ bảy này ông chừng nghỉ đi cho mệt mần viết mệt. Dạ. Nghỉ một bữa thứ bảy. Dạ. Chủ nhật. Đi sao mệt mà bữa nào cũng thức 12 giờ nhồi bột để rồi bắt đầu mình tới 5 giờ mới hấp. 5 giờ Bây giờ cái bánh tôi nó xốp hết trơn rồi. Dạ. Gian một mình tôi nghỉ 3 tháng hết chứ. Nghỉ 3 tháng vậy là coi như là Không, mình nghỉ hưu á, cái người ta cứ yêu cầu điện thoại là yêu cầu làm mới làm chứ còn không già cả rồi. Cái thằng con nó ông ba nghỉ già còn sống không bao nhiêu thành ăn chữ. Nhưng mà cái ôi giờ để tao về tao làm làm cho đỡ buồn tay buồn mình chân. làm nó buồn ngủ mệt vậy chứ đi bán nó thảnh thơi hơn là ở nhà cháu. Dạ. Ăn rồi nằm với ngồi đó mệt lắm, đi xách xe đi uống cà phê. Xách xe đi uống cà phê mà còn được 100 đó. Ngày nào cũng vậy á. Trời ơi, thương quá. Ông sao nãy con thấy ông mình cứ phải bán rồi mình phải lấy ra cho mình để ở trong không, mình muốn để vậy như là người ta dòm thấy một cái tủ bánh có bánh. Dạ. Nhà thấy ông rất là kỹ trong cái việc này ha. Mặc dù là để ở trong đây thì vẫn thấy nó sẽ tiện lợi hơn nhưng mà ông vẫn trưng ra ngoài. Không, mình có dù mà có dạ có bịch. Ông cái này là coi như là cái bánh trắng là ông với bánh xanh là ông làm đều số lượng nhau luôn hả không? Đều nhau không? Là một bọng nhưng mà có cái là mình thêm xăm dứa vô mình. Dạ. Mình đúng màu. Tổng cộng bao nhiêu cái một ngày ông bán? Một ngày tôi bán rồi ở nhà là một mình đã lấy 300 bịch rồi đó. Wow. Mới là còn như đây. Là sáng nay là có người lấy 300 bịch rồi. 300 bịch là 600 cái không? Đúng không? Wow. Hôm qua là Phú đã đến là ông đã bán là 400 bịch đó. Bữa nay là có người lấy 300 bịch. Cái con nhỏ mà Hoàng Anh á là nói là sinh viên, một mình nó bán tôi nay là 4 năm. Wow. Lên trên mạng. Hiểu rồi, vậy là Hoàng Anh á. là cái bạn đó mua bán online á cả nhà. Rồi này cả nhà ơi, bữa nay có đem theo chiếc dĩa huyền thoại để bày, để Phú đang bày mọi thứ là sóc 1, 2, 3, 4 4 cái xanh lá và 4 cái trắng. Cái này mới mua thêm 20 5 mỗi thứ 5 năm nữa của bạn mèo để sợ hết, tại vì người ta cứ mỗi lần tới là mua cứ 4-5 bịch vậy đó. Rồi thì bây giờ Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng các bạn chúng ta thưởng thức món bánh bò bông của ông Đạo. Chúng ta cùng nhìn kỹ là những chiếc bánh nha cả nhà. Nè, mình sẽ rung rinh cho cả nhà xem cái độ núng nính của nó. Rất là đã luôn nè. Cái màu xanh này là cái màu xanh này cái màu hiếm đó nha. Màu mà để mà gọi là mình đi kiếm quần áo hay cái gì, cái màu này là màu đẹp á. Mình ăn cái trắng trước đi cả nhà. Cả nhà nhìn ra, nhìn những bề mặt chiếc bánh nè, cảm giác cầm nó đã lắm, và khi mở ra cái mùi thơm nó lại thơm ngào ngạt hơn nữa. Nhìn thấy cả nhà nha.
Bánh nó thơm và cái vị ngọt nó dịu dịu. Cảm giác cắn vô đã lắm nha. Cảm ơn. Ngon. Ngon. Đó, quay lại hết tủ rồi đó cả nhà. Bây giờ bày lên trên hết rồi đó. Đó, ngang trên em để bánh, ngang dưới em để tiền nè. Rồi. Cái cây Xanh đi. Ngon quá. Đây, có 5 bịch luôn. nói chung đây là bánh người Hoa. Thì có một cách nếu mà những ai ở xa qua vẫn có thể thưởng thức một cái dạng bánh bò như vậy. Đó là chúng ta có thể đến chợ Thiết ở quận 5. Thì ở đó sẽ có những cái quầy bánh, họ bán những cái dạng cái bánh đó là để bánh cúng, nhưng mà ai mà thích ăn á, thì có thể mua vẫn được. Thì cái ổ bánh đó nó bự, thậm chí hình như mình cũng thấy có những cô có bán dạng bánh nhỏ, nó sẽ bự lắm, như là nó sẽ có cái loại màu trắng, màu vàng và màu hồng. Đó thì về hương vị nó cũng sẽ giống như vậy, nhưng mà nó không, mình ăn thì phải nói là cái độ xốp của chiếc bánh như vậy ông làm cắn vô đã lắm cả nhà. Nó xốp và nó tơi tơi ra nữa. Giờ mình ăn thử cái màu xanh lá nha. Vậy chứ mà mấy cái người mà mua 10 bịch 20-30 bịch á, bữa nay không gặp đây là hết rồi. Dạ. Có bữa có người lại mua 100 bịch luôn. Là những người đó thường mua thường không á không? Ngon quá, ngon thiệt. Bánh ông làm ngon quá ông ơi. Đây là một mình ông làm hay là bà phụ? Ông thì hấp bột bụng ông hấp, còn ở nhà ra rồi là gỡ vô bịch. Hai người bà xã ở nhà với lại con dâu, đúng một mình làm. Không có kịp đâu. Ông nay là ông 84 tuổi rồi. Ông có ông dự định là khi nào ông sẽ ông bà cho có sức khỏe cứ vẫn bán, chừng nào mà mệt mỏi là làm không nổi là nghỉ. Chứ thời buổi này mình sống ngày nào mình vui vẻ cái ngày nấy, cái ngày mai chưa biết sao. Hay quá. Nhưng mà ở đây thì ở gần đây thì có người con nào của ông sống chung hiện tại không? Có chứ, ông ở với bà với lại 2 đứa. Dạ. Rồi. Cái ấu ngoại. Món mà ông không có bán ở đây nữa là coi như là Thủ Đức, là coi như là muốn kiếm này là ăn là không có rồi. Đâu có chứ. Vẫn có không? Có người, nhưng mà cái thằng kia chưa có ra nghề. Trời, con ăn cái này giờ con thích quá. Ví dụ con không mua mà con xin học được không? Chắc hả? Không. Gì con ăn con thích quá, mốt cái ví dụ con xin học được không? Cái đó chưa biết. phải như thế nào thì ông mới dạy? Khó. Không, mà bởi tại vì cô giáo á, dạ. cô nói ông dạy tôi 30 triệu tôi cũng học. Cô khôn. Rồi người ta dạy xong cái gia đình ta ăn, rồi người ta mở ra, người ta nhận học viên làm bánh bò. Lấy lại mấy hồi, nhưng mà không biết những người đó không dạy đâu. Cái nếu mình làm mình để mình bán, không nói nhiều người ta biết nghề rồi người ta dạy ra. Vậy không được rồi. Người ta dạy ra. Dạ. Cái này nên học để bán chứ đừng nên học rồi cái đi bán lại. Giờ cái công thức. Còn cái tôi hả, để một cái miếng bản nhỏ nhận dạy học viên làm bánh bò là có người liền, nhưng mà không được. Mình này đồng tiền mình xài hết, nhưng cái nghề để cho con cho cháu nó ăn hoài. Ví dụ xa cơ thất thế mà nó đi cái nơi nào nó làm ít nó bán cũng được, sống cũng được. Hơn là xin xí nghiệp này xí nghiệp nọ. Mình dồn dập lại mình làm. Lấy 2 cái đâu? Ngon nào. Nếu mà ai đã từng ăn những bánh bò đôi khi ở cái cả nhà ăn, có thể cả nhà nghĩ là nó sẽ bị khô vậy khát nước. Nó có cái dạng bánh như vậy, nhưng mà cái cách ông làm á, cái bánh này ăn á, nó vẫn có cái độ mềm mại và nó dễ tan. Ăn xé cái xanh là coi thử rồi.
Này, điểm xe cái xanh. Đúng rồi, nó Mình ăn hết nửa cái này nha. tẩu hết đi. Đã lắm. Đây. Những cái sớ bánh nó rất là liền mạch. Tôi nhìn nó mềm mại mà cầm nó vẫn có cái độ chắc chắn như thế nha. Mà cắn vô thì cái phần bề mặt á nó sẽ giòn giòn một tí, không phải dạng giòn mà giòn dẻo. Măng xăm dứa này là không có đắng mà có màu. Dạ. Ông nói là làm bằng lá dứa ăn nó sẽ bị nhẫn, bị đắng. Làm lá dứa mà ra màu như vậy. Dạ. Là đắng chỉ có mình lá dứa bỏ vô cho nó thơm thôi. Dạ. Chứ còn mà lá dứa mà xanh như vậy. Ông bán 40 mấy năm vậy rồi á, thì có cái chuyện buồn, chuyện vui gì khiến ông nhớ nhất không ông trên lúc ông bán á? Ông bán vậy nè, được ở Thị Quy á, Dạ. cho được 16 triệu á. Còn cái tuổi trẻ cho được 2 triệu. Cái người lao động nhất á là mà lên báo là cho được 500. Wow. Còn cái tuổi trẻ là lâu lâu cái là như là những người kia người ta đem lại đưa tiền mà có luôn một cái phiếu nữa. Dạ. Mình phải ký tên đó nhận tiền luôn. Cái thường mà bán như ngày nay á, mà bán mà nhiều á, có người ta lòng thiện á, nhiều khi người ta bo 500 200 Dạ. có từ. Nhưng mà hiện tại thì ông sống ở đó là nhà mình ở luôn hay là nhà ông mướn? Cái nhà đó là nhà ở nhưng nhà của ông bà. Dạ. Tôi là người chấp nối. Dạ. Ở với bà này nay là cũng 40 năm rồi, còn vợ lớn tôi chết rồi. Hiện tại thì ông đâu có gặp khó khăn gì hả ông? Có chứ, khó khăn là như sửa nhà rồi ở trên phường. Dạ. Cho. Dạ. Tại vì nó đúng là bả là ở nhà bả làm cái tổ dân phố luôn. Dạ. Thành ra cái gì mà giúp đỡ là ở phường cho. Dạ. Hồi nãy có một chuyện đó là ông chia sẻ là đến đây là phải cẩn thận mấy cái người bùa gì hả không? Có chứ. Nghĩa là những người đó người ta lại có nhiều khi người ta đưa mình một tờ mua bánh ví dụ 20.000 đưa một tờ 500 móc tiền đã thối á. Dạ. Làm như người của mình mê rồi thối hai cái tại sao của mình cứ đưa hoài. Dạ. Bị rồi. Chứ còn mà vậy đây tuổi xì ke mà hôi giật đó là không dám không. Ở đây an ninh không nghe thường người ta mặc tao viên mà an ninh nữa cái dạ. đừng có nói. Dạ. Công an ở đây công an rất là nhiều, không nói là không hay giật hết nhưng mà những cái người mà tới mà dùng cái đó để gạt tiền ông là ông đã bị rồi. Dạ. Rồi nha ơi quá 12.000. Phải không? Ngon. Con mua một bịch bánh xanh nữa. Shop bên kia cái bánh này dạng bánh bò cái vị này nè, không biết ở nhà ai mà ăn rồi á chắc chắn mình sẽ bị dễ bị ghiền cái vị ngọt ngọt và thơm thơm của nó. Bánh ông làm hay quá, không có bị khô, ăn nãy giờ không có bị khát nước luôn á. Ở quận 5 thì có thể do họ để ở chân ở ngoài á, cho nên gió nó hơi lùi vô tới này. Cái phần đôi khi phần ngoài nó hơi bị khô nhưng mà ở trong á thì ăn nó cũng xốp nhưng nó vẫn khiến dễ khát nước, tại vì cái bột ở dưới những cái tơ ở trong này nha, nó bị dính lại chứ nó không có tan dần ra. Có rẻ. Nhà chưa ăn tranh thủ nha, không bán hết sớm lắm á, giờ là hết rồi đó. Rồi xong rồi cả nhà ơi, vậy là coi như là mất hay quá, có tiếng trống rồi cả nhà. Coi như là mất 2 ngày, ngày hôm nay là quay được xe bánh bò của ông rồi. Con cảm ơn ông đã giúp tụi con có cái clip này để gửi đến cho mọi người xem. Con chúc ông nhiều sức khỏe hơn. Chúc cháu được dạng sự ý luôn ha. Dạ, hy vọng là cái món bánh này sẽ được
được con các anh các chị bán kéo dài hơn và ông cũng sẽ bán ở đây thêm nhiều năm nữa để cho mọi người có thể thưởng thức món này. Cả nhà ai chưa ăn bánh này hãy thưởng thức đi nha, bánh rất là xốp, tơi, thơm. Bánh này đi xa lắm nha. Dạ. Hải Phòng nữa đó. Dạ, vậy hả? Hải Phòng đặt xong cái ra ráp á. Dạ. Mình nó vô thùng Dạ. gửi xe đi. Bánh này mình để được bao nhiêu ngày hả? Nếu mà 24 tiếng mình vẫn ăn, 48 tiếng Vẫn ăn được. Mình hấp lại hả không? khô. 48 tiếng là khô. Dạ rồi. Thôi thì cả nhà ai chưa thử thì đến thử, và thử rồi thì cho mình những cái bình luận ở phía dưới nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều, bánh của ông ăn ngon lắm. Và mặc dù là buổi sáng vậy chúng ta chưa ăn cái gì thì cái miệng đôi khi chúng ta dễ bị khô, nhưng mà ăn cái bánh của ông lại nó giúp cái miệng luôn, nó không có cảm giác khô khát nước gì hết. Rồi xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những clip hấp dẫn kế tiếp. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip này. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà nha.